Ok. Lái xe hơi lon tay. Lái xe hơi lon tay. Đi tham quá. Đi hơi tham. Tay lái không biết là có cực khô không đây. Không ạ. Chắc không đi được rồi. Xa xa đằng kia có một cái máy đang hoạt động. Cụ già này không biết là đi nổi không đây. Xe lại lon nữa chứ. Ngày ông đi qua lại bà đi lại. Quý vị quá. Ao kia đi được đấy. Con ơi, biết xe ra lai chung con nhạc, con máy kia. Sẽ nợ dụng quá. Có ai mua máy gặt không? Về đằng ruộng kia con ơi. Lên xe. Lên trống chưa đã. Mới gặt phải đến 5-6 con không gặt nhiều. Còn có thằng nó về nhà uống rượu rồi. Trời chuẩn bị mưa rồi. Lắng gắt quá. Lúa có chỗ ăn xanh lắm.